Xin chào tất cả mọi người. Bên cạnh mình đây là một chiếc máy rửa bát. Mình mua chiếc máy rửa bát này đã được 9 tháng rồi. Và sau khoảng thời gian 9 tháng sử dụng thì hôm nay mình muốn làm một video để chia sẻ với mọi người máy rửa bát rửa có sạch hay không, dùng nó có tốn điện hay không, và liệu chúng ta có nên mua một chiếc máy rửa bát cho gia đình không. Cùng mình bắt đầu tìm hiểu trong video này nhé. Rồi, đầu tiên thì mình muốn giới thiệu về thành phần của chiếc máy rửa bát này. Máy rửa bát nhà mình có thương hiệu Texo, và máy rửa bát thì sẽ có hai dàn rửa. Dàn rửa thứ nhất là rửa bên dưới, mình sẽ xếp nồi, son, chảo, những cái đồ vật to. Ở đây nó có những cái nang để mình có thể xếp đĩa nữa. Và cái dàn rửa bên trên thì nó sẽ dùng để xếp bát. Ở đây nó có một cái khay để mình có thể xếp thìa và đũa. Ở bên dưới cũng có thêm một cái khay để mình xếp thìa đũa, và những hôm nào mà nhiều đồ to quá thì mình có thể bỏ bớt cái khay này ra bên ngoài và mình có thể xếp được nhiều những cái đồ to hơn. Một phần rất là quan trọng ở trong máy rửa bát đấy là ở dưới mỗi cái dàn rửa ấy, có cái tay quay này. Mọi người thấy là đây là chiếc tay quay và nó có những cái lỗ nhỏ để phun nước từ bên dưới lên để làm sạch bát đũa. Và thêm một cái nữa đấy là với máy rửa bát thì nó sẽ có cái ngăn để nó lọc thức ăn ở bên dưới như thế này. Ví dụ như thức ăn của mình là nó chưa sạch ấy, nó sẽ đọng lại ở bên dưới này và nó sẽ tránh làm rơi vào máy rửa bát và làm hỏng máy rửa bát. Trong máy rửa bát sẽ có thêm một phần nữa, mọi người có thể thấy là ở bên đây nó có một cái nắp. Cái nắp này để chứa muối. Tại sao máy rửa bát lại phải dùng muối? Nước ở Việt Nam ấy cần nước cứng. Thì nước cứng là gì? Rồi cứ nhớ mọi người có thể liên tưởng đến cái ấm đun nước. Khi mà mình đun nước nóng ấy, sau một khoảng thời gian sử dụng thì ở bên dưới nó sẽ đọng các cái cặn có màu trắng. Lâu dài khi mà mình dùng nó sẽ đọng lại các cặn đấy, và nếu như dùng trong máy rửa bát mình dùng nước cứng thì nó sẽ đọng lại các cái cặn, và khi mà nó phun nước lên ấy, nó sẽ chặn các cái tia nước, và như vậy thì bát đũa nó sẽ không sạch được. Đây là lý do tại sao phải dùng muối để nó làm mềm nước ra. Có một lưu ý ở đây là khi cái muối trong máy rửa bát ấy, nó không phải là muối ăn thông thường, nên mọi người chú ý là khi mà hết muối thì không đổ muối ăn thông thường vào. Rồi một phần nữa, ở đây là có một cái khe để mình đổ cái nước bóng vào. Thì tại sao phải dùng nước bóng? Nước bóng này có thể dùng hoặc không, nhưng mà nước bóng này nó sẽ làm cho bát đũa khô nhanh hơn, nó sẽ làm sáng. Ví dụ như là những cái đồ sứ hoặc là đồ thủy tinh thì nó sau khi mà mình sử dụng thì nó rất là sáng. Tí mình hãy cho mọi người xem kết quả khi mà mình dùng cái nước bóng này thì nó sẽ sáng như thế nào. Thêm một ngăn nữa ở đây là mình sẽ để cái viên rửa. Viên rửa này cũng giống như nước rửa bát thôi, nó sẽ hòa tan với nước và tạo ra bọt, làm cho bát đũa của mình sạch hơn. Mình sẽ để máy ảnh ở bên trong máy rửa bát và chúng ta sẽ cùng xem máy rửa bát hoạt động như thế nào nhé. Mọi người có thể thấy rằng cái tia nước phun từ dưới lên rất là mạnh. Các cái tia nước nhỏ phun lên rất là mạnh và nó sẽ phun trong khoảng từ 1 đến 2 tiếng. Vì vậy nên bát đũa của mình sẽ được tráng qua tráng lại liên tục trong khoảng thời gian đó. Nên là bát đũa sẽ rất là sạch. Về cách xếp bát, mọi người lưu ý là khi mà mình xếp bát ấy, thì mình sẽ xếp chéo bát cũng như là nồi cũng như là đĩa. Mình sẽ xếp chéo như thế này. Đó, xếp chéo như thế này để khi mà cái tay quay ở bên dưới này nó quay ấy, thì nó sẽ bắn nước lên và nó có thể làm sạch được bát đũa của mình. Đây, mình đã xếp chảo này cũng như là nồi đều chéo, và như vậy thì nước nó sẽ bắn lên trên và làm sạch được bát đũa của mình. Mọi người xếp vào cái khay giá bát như thế nào thì mình xếp vào máy rửa bát cũng như thế. Đầu tiên thì sẽ cần phải làm quen với cái việc xếp bát, bởi vì mấy lần đầu khi mà mình xếp thì mình cũng chưa có kinh nghiệm, và sau khi mà mình rửa bát xong thì bát đũa nó sẽ không sạch. Nên là sau nhiều lần thì mình đã rút ra kinh nghiệm, và mình nghĩ là mỗi máy rửa bát thì sẽ có cái cách xếp riêng, nhưng mà
theo cái công thức chung thì sẽ là như vậy. Cứ xếp nhiều thì sẽ quen. Đây, cái ngăn này là cái ngăn để đũa cũng như là thìa. Đây là một ngày bình thường của gia đình nhà mình, cũng chưa phải là nhiều nhưng mà cũng khá khá. Mình thường xếp như này và thêm một cái bên này nữa, hôm nào mà nhiều bát thì mình sẽ xếp ở hàng bên này. Chúng ta cùng xem là máy rửa bát rửa có sạch hay không nhé. Mình để cho máy rửa bát chạy buổi đêm và sáng ra mình sẽ lấy bát đũa ra, sau đấy thì nấu ăn cho ngày mới. Những chiếc bát là trông nó rất là sáng và bóng. Đồ sứ khi mà mình dùng nước bóng thì cực kỳ sáng. Đây, mà đúng theo kiểu sạch bóng kin kít ấy. Đặc biệt là những chiếc cốc thủy tinh này. Đây, mọi người thấy rõ hai ngón tay của mình ở đằng sau. Những chiếc bát ăn cơm cũng như vậy. Với những cái đồ làm bằng sứ và thủy tinh thì khi mà dùng nước bóng thì nó rất là sạch, nó và sáng. Đây, một chiếc đĩa. Và sau khi lấy ra khỏi máy rửa bát nó đã khô rồi, nên là không bị đọng nước lại. Chiếc chảo này thì ở bên dưới nhìn mặc dù trông như vậy nhưng mà rất là sạch. Đó. Chiếc máy nhà mình đang sử dụng có thương hiệu Texo. Mình mua máy rửa bát này với chi phí là 13 triệu vào tháng 4 năm 2022. Mình có tìm hiểu qua khi mà mình mua máy rửa bát. Thị trường có rất là nhiều thương hiệu. Có Texo, Hafele, Eurosan. Tại thời điểm đấy cái chi phí mình không có nhiều nên là mình đã lựa chọn cái Texo này. Ví dụ như là Bosch thì sẽ phải bỏ ra khoảng trên 20 triệu, hoặc là Eurosan thì sẽ trên dưới 20 triệu. Đấy là một con số rất là lớn nên là mình quyết định chọn cái Texo. Và có một điều nữa, cái hãng Texo này mặc dù nó của Trung Quốc nhưng mà nó bảo hành cho mình đến tận 5 năm. Đồ điện tử mình nghĩ rằng là cái thời hạn bảo hành lâu ấy, thì ví dụ mình có vấn đề gì phát sinh thì nó có thể giúp mình tiết kiệm được chi phí để sửa chữa. Đấy là lý do mình đã chọn cái Texo này. Một phần nữa mọi người hay hỏi mình ấy, dùng máy rửa bát thì nó có tốn tiền hay không. Và sau 9 tháng sử dụng thì mình đã dùng hết qua một lượt về nước bóng cũng như là viên rửa và muối. Mình có ghi lại, mình sẽ để công thức ở trên này nhé. Mình đã tính ra và mỗi một lần mình rửa ấy, sẽ mất khoảng 2,2 nghìn chỉ cho hóa chất thôi, gồm muối, nước bóng và viên rửa. Đấy là chưa gồm chi phí điện và nước. Mình tính ra nếu như mà dùng thêm cả điện và nước vào cộng thêm cả hóa chất thì mình đâu đó nó sẽ loanh quanh khoảng 4 đến 5 nghìn, và một tháng thì mình sẽ mất khoảng 120 nghìn đến 150 nghìn nếu như ngày nào mình cũng sử dụng. Mình nghĩ rằng cái con số đấy là hợp lý đối với gia đình của mình. Gia đình của mình hiện tại thì đang có 3 người và mình rửa hầu như ngày nào mình cũng rửa, trừ những cái hôm mình đi ăn ngoài hoặc cuối tuần mình không rửa hơi, còn đâu trong tuần thì ngày nào mình cũng sử dụng. Rồi chúng ta cùng bật máy rửa bát lên. Ở máy rửa bát thì sẽ có 6 chế độ rửa. Thì khi mình nhấn vào cái nút Program ở đây thì nó sẽ tự động chuyển chương trình. Đây là chế độ Auto. Chế độ Auto này máy rửa bát sẽ tính toán xem là lượng bát đũa ở bên trong như thế nào, sẽ sử dụng lượng nước cũng như là nhiệt độ của nước phù hợp với cái bát đũa của mình ở bên trong. Tiếp theo đến là chương trình rửa nồi. Chương trình này sẽ rửa các cái nồi cũng như là bát đĩa cực kỳ bẩn. Rửa chuyên sâu hay còn gọi là rửa chuyên sâu thì sẽ chuyên để rửa các cái bát đũa cực kỳ bẩn. Tiếp theo nữa là chế độ Eco, thì đây là chế độ tiết kiệm điện. Nhà mình thì chỉ sử dụng chế độ Eco này từ lúc mình mua máy rửa bát về.
mình chỉ dùng mỗi cái chế độ Eco này thôi. Mặc dù mọi người thấy ở đây cái thời gian rửa là 3 giờ lâu nhất, nhưng mà đây là chế độ tiết kiệm điện nhất, bởi vì nó sẽ sử dụng lượng nước liên tục, không bơm thêm và sẽ liên tục phun lên bát đũa của mình. Nên cái thời gian càng lâu thì cái lượng nước phun lên càng nhiều và bát đũa của mình sẽ càng sạch. Tiếp theo nữa là chế độ rửa tráng máy rửa bát. Sau một khoảng thời gian sử dụng lâu thì sẽ dùng chế độ này, là nó sẽ rửa bơm cái nhiệt độ nóng và sẽ vệ sinh máy rửa bát. Tiếp theo nữa là chế độ rửa ly cốc, dùng cho các cái đồ dễ vỡ. Và đây là chế độ rửa nhanh để tráng qua các cái ly của mình. Những cái chế độ thường là những cái chế độ này thì mình không dùng bao giờ cả, mình chỉ dùng chế độ Eco thôi. Ở đây có một phần nữa là chế độ delay, tức là sau một khoảng thời gian thì máy rửa bát sẽ chạy chứ nó không chạy ngay tức khắc. Ví dụ bây giờ là 8 giờ tối, nếu mà mình muốn 9 giờ tối chạy thì mình sẽ để là H01, thì sau 1 giờ nữa thì máy rửa bát sẽ chạy. Tiếp theo nữa là chế độ, tiếp theo nó có hai chế độ sấy ở bên này, là một cái là hình ở bên trái thì nó là sấy tăng cường, máy rửa bát chạy xong thì khô ngay lập tức. Tiếp theo nữa là chế độ sấy diệt khuẩn của máy rửa bát. Ở đây nó có hai chế độ, là một là 24 giờ và hai là 72 giờ. Thì khi mà mình, đôi khi là chúng ta về quê mà chúng ta chạy máy rửa bát trong 1 đến 2 ngày mà mình không mở cái máy rửa bát ra thì bên trong nó có thể sinh ra các cái vi khuẩn, thì mình dùng chế độ này thì máy nó sẽ loại bỏ vi khuẩn giúp chúng ta. Một phần nữa ở đây là tia UV, nó sẽ diệt khuẩn trong bát đũa của mình. Đối với nhà mình chỉ sử dụng chế độ Eco. Từ lúc mua máy về đến hiện tại thì nhà mình chỉ sử dụng chế độ Eco, cộng thêm với đôi khi thì có một số lần bật sấy tăng cường và một số lần sấy tia UV. Nhưng mà mình thấy cái tia UV này khi mà dùng ấy thì đến lúc bỏ máy rửa bát ra cái mùi nó rất là khó chịu, nên là mình không sử dụng. Thường thì mình chỉ sử dụng Eco cộng thêm với sấy tăng cường một số lần thôi. Còn đâu chủ yếu là chạy Eco, và như thế là mình bấm nút, sau đấy thì máy rửa bát sẽ hoạt động. Và đến sáng hôm sau thì mình lấy ra thì bát đũa đã khô rồi. Thì có một số lưu ý khi mà mình dùng máy rửa bát. Cái đầu tiên, mọi người nghĩ rằng là mua máy rửa bát về thì mình sẽ chỉ việc cho bát đũa bẩn vào trong máy rửa bát và phần việc còn lại máy rửa bát sẽ làm. Nhưng thực chất như thế là không đúng. Mình vẫn cần phải tráng qua bát đũa, cũng như là những cái đồ bẩn, ví dụ thức ăn các thứ mình vẫn phải gạt đi rồi thì mình tráng qua nước để làm sạch bát đũa trước. Và đặc biệt những cái nồi bẩn, ví dụ như là nồi kho cá hoặc là thịt rang trái cạnh thì nó rất là bẩn ở dưới đáy. Nếu như mình không làm sạch qua, mặc dù tráng qua rồi mình vẫn cần phải dùng cái rác để mình gọ qua nữa để bỏ cái lớp bẩn ấy đi, bởi vì nếu không xếp vào máy rửa bát thì nó sẽ không sạch. Mình đã có một vài lần mình cho thử cái nồi kho cá hoặc là thịt rang trái cạnh vào trong máy rửa bát rồi, và kết quả ngày hôm sau nó không sạch, nên là mình cần phải làm sạch trước những cái bát đũa hoặc là những cái nồi đấy bẩn trước khi mà mình cho vào trong máy rửa bát. Và phần thứ hai nữa, mọi người lưu ý rằng khi xếp đồ vào máy rửa bát thì mọi người cần phải kiểm tra cái tay quay này để xem là nó có cái đồ vật nào nó chặn cái tay quay này không. Bởi vì nếu như mà cái tay quay bị chặn ấy, thì nó sẽ không phun nước được đều vào các cái bát đũa, và như vậy thì bát đũa sẽ không sạch. Có một lưu ý nữa rằng là khi mà mọi người mua máy rửa bát ấy, tốt nhất là chọn những cái máy rửa bát có sức chứa to nhất có thể. Như nhà mình ở đây là dùng 13 bộ, và với nhu cầu của nhà mình buổi sáng sẽ nấu cơm và mang đi buổi trưa, sau đấy buổi tối về sẽ nấu một bữa chính. 13 bộ là phù hợp với nhu cầu của gia đình mình. Cái máy rửa bát thì 12 bộ, 13 bộ cũng như là 15 bộ thì nó không hơn nhau là bao nhiêu, nhưng mà nó sẽ hơn rất nhiều so với chiếc máy rửa bát mà có 8 bộ thôi. Thì ví dụ như mọi người mua 8 bộ ấy, mọi người sẽ phải rửa tay ở bên ngoài, ví dụ như là những cái nồi to hoặc những cái chảo. Mình đã mất công mua máy rửa bát rồi thì nên chọn những cái bộ to nhất có thể. Với cái nhu cầu của nhà mình ấy thì thường mình sẽ chỉ phải rửa bên ngoài cái thớt thôi, bởi vì cái thớt nó rất là to và sẽ không thể xếp vào trong máy rửa bát. Còn đâu tất cả những cái bát đũa khác cũng như là nồi, son, chảo mình đều có thể xếp vào chiếc máy rửa bát này một cách thoải mái, và hôm sau thì vẫn làm sạch được bình thường. Khi mà chọn máy rửa bát, mọi người cố gắng là mình cố mua những cái máy rửa bát to nhất có thể, sẽ hạn chế cái việc mà mọi người phải rửa tay ở bên ngoài rất là nhiều. Tổng kết lại, với chiếc máy rửa bát này mình muốn chia sẻ thêm vài điều. Đấy là một chiếc máy rửa bát thì có thể tiết kiệm cho các bạn từ 20 cho đến 30 phút hàng ngày.
Thì thay vì cái việc là mọi người phải rửa bằng tay, đôi khi những cái lần rửa ví dụ như là bạn bè đến nhà chơi ăn lẩu, hoặc là ví dụ những cái ngày thông thường của nhà mình ấy, mình sẽ phải mất từ 25 đến 30 phút để rửa bằng tay. Nhưng mà khi có chiếc máy rửa bát này rồi ấy, thì mình chỉ mất khoảng từ 5 đến 10 phút để mình xếp bát vào trong máy rửa bát thôi. Mình có thể tiết kiệm được 20 phút cho đến 30 phút mỗi ngày. Nhưng mà cái điều đấy thực sự không phải cái quan trọng nhất. Cái mà mình thích nhất khi mà mình mua máy rửa bát ấy, nó làm cho cái suy nghĩ của mình nó thoải mái hơn trong cái tư tưởng của mình ấy. Mình không cảm thấy mệt mỏi khi mà mình phải rửa bát. Bởi vì sau một ngày đi làm về rất là mệt mỏi, ăn cơm rồi thì tắm rửa thì lúc đấy đã 8 rưỡi 9 giờ rồi, và nếu như mình phải rửa bát thêm khoảng 30 phút nữa, thực sự là sau khi rửa bát thì mình chỉ muốn lên giường nằm xem YouTube và lướt top rồi các thứ, mình không muốn làm thêm một cái gì nữa. Nhưng mà khi mà mình có chiếc máy rửa bát này, cái công việc rửa bát hiện tại bây giờ nó lại trở thành niềm vui đối với mình, vì thực chất chỉ mất từ 5 đến 10 phút để mình xếp bát vào trong máy rửa bát thôi, và mình cảm thấy vui hơn. Mình có thể ra bên ngoài xem TV, xem phim, ăn hoa quả, hoặc là mình có thể học tập, làm việc thêm một chút trước khi mà mình đi ngủ. Thực sự là cái máy này nó đáng tiền ở cái điểm như vậy. Rồi, đấy là những chia sẻ của mình về chiếc máy rửa bát này. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình, và hẹn gặp lại mọi người trong video kế tiếp. Bye bye.